Next stop, Soho Street. Hello mọi người, dạo này mình mới bắt đầu tập tành crochet móc len ý. Thế nên là mình cứ kiểu tìm nhiều mấy thứ khác nhau để thử crochet. Và mình nghĩ là kiểu tại sao không thử tự làm cho mình một cái túi. Thì hôm trước mình có lướt qua một cái video của China DIY. Chị có hướng dẫn là một cái túi popcorn bag. Kiểu cái pattern của nó nhìn trông giống mấy cái hạt mỏng ngô ấy. Thì cái túi đấy được lấy cảm hứng từ cái túi quilted bag của Jennie Blackpink. Và mình thấy trông nó cũng hay hay. Nên là mình quyết định sẽ làm một cái. Thì giờ mọi người cùng xem hành trình mình làm nên chiếc túi đấy nhá. Giờ thì cùng mình đi thôi. Ok, bây giờ mình sẽ đi mua len để làm cái túi thốt này ấy, thì mình sẽ phải mua cái len kiểu chunky yarn á, nó rất là to ấy, để cho cái túi đấy. Thế xong rồi mình sẽ còn phải mua thêm một cái hook 6.5mm nữa, tại vì mình nghĩ mình không có cái đấy ở trong cái set mà mình mua. Thế là mình sẽ phải mua cái đấy. Với cả hôm nay tại vì bạn mình kiểu tốt nghiệp ấy, thế nên là mình sẽ đi tốt nghiệp bạn mình trước, xong rồi mình sẽ đi mua len sau, hoặc là ngược lại để xem thời gian như thế nào cái đã. Nhưng mà hôm nay ăn diện là mình thế. Với cả cái này là để tặng bạn mình, cái này là mình đã đan. Cái đây là cái đầu tiên mình đan luôn. Thế là mình sẽ tặng bạn mình cái này. From far away she looks so good. Grew up in the same neighborhood. And that's how to rub salt in the wound. Spend a few hours on the reservoir. Never broke a bone, so I'm gonna try hard to prove you wrong. That I'm not who I used to be. I'm not living. Mình đang đi bộ đến chỗ mua len. Chỗ mua len ngay trước mặt rồi. Let's go. Feet away, she's like a primrose. You're never taking me alive, so come close. Mình có đưa cái video ra để nhờ người ta xem là có cái yarn đấy ở đâu không. Xong rồi như ở đây nó không có cái loại len đấy. Làm nào bây giờ? Mình tìm thấy có mấy cái loại len nó cũng na ná như thế này. Nhưng mà cái này nó kiểu bị fuzzy ấy, kiểu nó cứ bị mấy cái sợi lông lông này. Thì làm túi nó không tiện lắm ấy. Đeo túi xong nó sẽ ngứa, xong nó sẽ nóng, xong nó sẽ bung ra dần ấy. Khó chịu lắm, giờ làm nào bây giờ? Đây cũng là một loại len nữa. Cái này nó kiểu nhẹ hơn cái kia ấy. Nhưng mà nó cứ bị sao ấy, nó cứ bị mỏng, xong nó cứ bị fuzzy sao ấy. Mà thấy nó kiểu, nó cũng không dày bằng, to bằng mấy cái mà cái ở trên video nữa. Làm nào bây giờ? Cuối cùng sau kiểu một tiếng lặn lội trong cái shop đấy ấy, mình cuối cùng cũng mua được len rồi. Mình mua nhiều lắm luôn ấy, kiểu tại vì nó không có đúng cái loại chunky yarn mà chenille yarn, chunky yarn gì đấy mà như kiểu ở trên tutorial nó bảo ấy. Thế nên là mình cứ chạy đi chạy lại tìm mãi xem có cái nào nó kiểu na ná thế. Có những cái kiểu cái chất thì nó giống ấy, nhưng mà nó lại không đủ dày. Có những cái mà kiểu đủ dày ấy, nhưng mà cái chất nó cũng không giống ấy. Mà cái chất, thế nên là chọn mãi xong cuối cùng kiểu xong rồi phải hỏi người ta, xong người ta cũng dẫn đi tìm mãi, xong cuối cùng mình chọn ra được mấy cái. Xong bà bảo thôi cứ mua tắt đi, xong rồi nếu mà không dùng cái gì thì return cũng được. Để xem như thế nào đấy, tại mình chưa thử, mình chưa làm túi bao giờ, mình không biết. Thôi cứ để xem nào. Many hours later. Câu chuyện là bạn mình bảo là bây giờ mình ra một cửa hàng khác tên là Michaels. Thì vừa quay xe. Ok, thì sẽ có cái chunky yarn mà mình đang tìm ấy.
Thế ra bây giờ mình sẽ đi ra ai kia để xem có hay không. Nếu mà có thì mình sẽ dùng, và nếu không thì mình sẽ dùng tiếp cái của Rami. Sometimes I get strung out trying to be myself. Ê, mình đã tìm thấy cái len mà mình cần ở Michaels, nên chắc mình sẽ đi trả lại cái len kia. Ê, nhưng mà bây giờ mình lại có second thoughts. Giờ mình cũng thấy cái màu này nó cũng xinh, xong mình thấy cái màu này nó cũng xinh, xong mình thấy cái màu hồng này cũng xinh. Bây giờ mình đang không biết mình nên chọn màu nào. Mà cái màu này xinh vậy, nhưng mà thấy còn có mỗi một cuộn ấy, nên là không biết là có đủ móc hay không. Oh my god, sao tôi indecisive thế này. Thôi, sau khi đắn đo, khi đi tỉnh lại, mình quyết định mình sẽ vẫn lấy màu trắng này. Tại nhìn nó xinh ấy, mà màu trắng kiểu dễ phối đồ ấy. Mặc dù đồ mình rất dễ phối, tại vì đồ mình toàn trắng với đen, nhưng mà mình vẫn thích cái này. So yeah. Đúng là mình không thể tự quyết định được cái gì mà mình cảm, nên là mình đã gọi cho bạn mình để tư vấn màu. Sau rồi cuối cùng mình đã chọn ra được hai cái màu này. Bây giờ nhưng mà mình không finalize được xem là sẽ lấy cái nào giữa hai màu này ấy. Thế nên là bạn mình bảo là thôi mang cả hai về, xong rồi sau đấy tính tiếp, xong rồi xem không thích màu nào thì return. So ok, đi về thôi. Hôm trước mình về muộn quá, mệt quá, thế nên là mình cũng chưa làm gì cả ấy. Xong rồi đây là hai cái màu mà mình phân vân mãi, mình không biết là nên chọn màu nào ấy cả. Đầu tiên là mình không chọn màu trắng, tại vì suy đi tính lại thì tại vì mình sẽ dùng cái túi này nhiều ấy, mà dùng màu trắng thì nó sẽ bị dễ bẩn ấy. Nhưng mà nếu mà đã không chọn màu trắng rồi thì cái màu xanh sáng này cũng kiểu cùng lý do ấy. Kiểu nếu mà đã không chọn màu trắng tại vì sợ nó bẩn rồi, thì tự nhiên bây giờ dùng cái màu xanh sáng này thì nó cũng sẽ bẩn thôi. Thế nào chắc mình sẽ làm cái này, chắc mình sẽ làm màu này hả? Làm không nhờ? Làm màu nào bây giờ? Ok, thôi mình sẽ quyết định màu này. Ok, thì đây là setup của mình. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu vào bước đầu tiên. Everything goes white. I can feel the breeze. Euphoric delight. Only you and me. Lúc mình đang crochet này mình kiểu ủa thấy popcorn đâu, xong mình lật ra như này mình kiểu hai cục để đây rồi. Ok. Oh, it's real hard to break this habit. It's like I want you 24/7 when I'm without you, boy. Mình xong hàng đầu tiên rồi, yeah. You work better than my prescriptions. Nothing. Ta-da! Hôm qua là cả tối hôm qua mình ngồi mình crochet xong được một mặt của cái túi này rồi. Mình làm hết cả một cái cuộn đấy luôn ý. Tại vì lúc đầu ở trong tutorial ấy nó chỉ làm bé bé như thế này. Nhưng mà mình muốn kiểu, tại vì mình thấy cái này vải rất là chắc ấy, thế nên là mình muốn có thể đựng được luôn cả laptop của mình. Thế là mình đo với cái laptop, thế xong cuối cùng nó to như thế này. Xong rồi lại kiểu làm thì vui thôi, nhưng mà tốn vải quá, tốn len quá. Thế nên là bây giờ mình phải đến Michaels mình mua thêm. Mình nghĩ là làm xong để làm được hoàn chỉnh một cái túi ấy, phải dùng đến tầm 3 cuộn. Đây là một cuộn rồi, mặt sau một cuộn nữa, xong rồi thêm cái đế với cái quai nữa là cũng phải mất tận 3 cuộn này. Hơi tốn tiền, hơi tốn vải, nhưng mà sản phẩm ra rất là ưng ý nên là ok nha. Ok, đi mua thêm len thôi.
Hello, thế là sau khi mua thêm 2 cuộn len mới thì mình đã làm xong cái mặt thứ hai. Với nên là bây giờ mình đã có 2 cái piece này. Xong rồi mình cũng đã làm xong cái dây này. Trông ok hả? Ê, trông được đấy. Ui, nhìn trông được nhở. Nó hơi bị chìm với cái áo của mình nhưng mà nhìn trông ok phết. Xong rồi khâu lại cái túi. Đã là xong, mình sẽ có một cái túi. Ok, update thế thôi. Để bây giờ mình sẽ tiếp tục ngồi khâu vào tiếp. Xong rồi mình sẽ còn phải tìm thêm một cái zipper nữa. Hôm trước mình ra Michael's á, mình cũng tìm một cái zipper để gắn 2 cái phần này vào với nhau rồi, nhưng mà nó đang hết hàng. Nên mình bây giờ đang chưa biết sẽ như nào, nhưng mà tạm thời là như thế đã. Bây giờ mình sẽ khâu nó lại với nhau cho thành một cái túi hoàn chỉnh. Và đây là đống len còn thừa còn lại, hết gần 3 cuộn luôn ý. Đúng như mình dự đoán luôn. May mà mua 2 cuộn chứ không mà mình mua 1 cuộn là chắc chắn không đủ. A few moments later. Sau một hồi vật lộn, cuối cùng mình đã khâu xong nửa cái túi. Kiểu mình khâu cái mắt này vào cái dây ấy. Nè, giờ cái túi nó trông như thế này. Ôi, mệt thật sự. Đêm hôm qua mình ghép được một nửa cái túi xong thì cũng muộn quá rồi ấy, nên là mình đi ngủ luôn. Thế là sáng hôm nay mình dậy mình ghép tiếp nửa còn lại. Mình tưởng là làm cũng sẽ nhanh thôi, tại vì cái nửa kia ấy mình làm một phát ăn ngay, làm một phát xong luôn. Thế nên mình tưởng là mình sẽ làm được trong một buổi sáng là xong cái túi. Nhưng mà không hiểu sao cái nửa này mình làm cứ kiểu bị đếm sai ấy. Cứ làm đếm sai xong lệch hết cả một bên túi. Thế là mình cứ ghép vào xong lại tháo ra, xong rồi lại ghép vào lại, xong cứ ghép vào tháo ra cả 10 lần. Thế là cuối cùng mất cả một ngày, cũng hơi kiểu bị bức xúc ấy. Tại vì mãi không thể làm cho 2 cái bên nó đều được. Kiểu đúng kiểu qua bao nhiêu kiếp nạn rồi cuối cùng đến cuối ngày mình cũng làm xong rồi, nên là thôi cũng được, không sao. Đó, xong dưới. Cái túi này thì bây giờ cái quai này đeo nó sẽ trông như thế này. Đó, hoặc nó cũng dài đủ để kiểu đeo chéo được cái cute. Đó, bây giờ mình phải tìm thêm cái zipper xong rồi để vào đây. Thế là cái túi nó sẽ hoàn chỉnh. Đó, xuống dưới. Ta-da! Kiểu lúc đầu ấy mình nghĩ mình chỉ dùng hết tầm 2 cuộn rưỡi len thôi. Xong rồi mình sợ mua cuộn thứ 3 là hơi bị thừa ấy. Nhưng mà này, nhìn cái phần mình thừa này còn có một mẩu bé xíu thôi em. Thế là mất, kiểu tính ra mất tận 3 cuộn len to bự. Ôi, tiền tôi hơi tốn tiền tí nhưng mà không sao, vui nha. Cái đấu này chắc có khi mình làm charm hay làm cái gì đấy, hay làm cái gì vui vẻ. Đó, tóm gọn lại còn có một cuộn ở trong lòng bàn tay, mà trong khi đấy cái cuộn lúc đầu ấy nó to như mà mình dùng hết tận 3 cuộn đấy cơ. Oh my god. No, it's not the same. I never get enough from you. Call me up, complain. You never feel enough. I just sit here, writing all my dreams, killing all fears, shooting for the stars or the moon.